ôm cái phần sau của lời cầu. Super. This situation explains us a shallow eminence, a flat eminence. When the eminence is flatter, the disc tends to be more posteriorly positioned. Ở đây là một cái hình cho thấy là với những cái người mà có lồi khớp mà nó phẳng á, thì cái đĩa khớp á, có vẻ như là hơi lùi ra phía sau. And the laminar zone tends, or at least try to push the condyle forward. Và cái vùng lá kép á, nó cố gắng đẩy cái đĩa ra phía trước. So, to kind of find a better position for the condyle. But you have to have in mind, this area is very innervated and painful. So, there's a limit for this movement. Và cái vùng phía sau này á, thì cái vùng mô sau đĩa này nó có mạch máu rồi nó có thần kinh, nên là nếu mà mình nén ép quá nhiều á, sẽ bị đau. And the other hand, a very deep eminence. Ngược lại, với những người mà có cái lồi khớp rất là dốc sâu, makes the disc displace very more anterior. làm cho đĩa khớp bị dời ra trước. And the laminar zone extends on top of the condyle. Và cái vùng lá kép á, nó bị kéo giãn và nó phải nằm ở bên trên đầu lời cầu. And it completely changes the situation here. In this position, when the eminence is very high and the disc displays very anteriorly like this, the laminar zone tends to stabilize the condyle more vertically than anteroposteriorly. Và khi mà cái đĩa khớp nó bị đẩy ra phía trước, cái vùng lá khớp bị kéo giãn như vậy á, thì cái lồi cầu có khuynh hướng là nó sẽ giữ ở cái vị trí theo chiều dọc hơn là theo chiều trước sau. But again, there's a limit. Dĩ nhiên nó cũng có những cái giới hạn. Because this is painful. Bởi vì cái vùng này nó sẽ đau. Okay, so we need to understand that depending how is the eminence, the laminar zone and the disc displace in a different positions to kind of maintain a normal function of the condyle. Thì những cái thành phần ví dụ như lồi khớp, đĩa khớp và những cái vùng lá kép á, nó sẽ phối hợp với nhau để duy trì, như là giữ được cái vị trí của lồi cầu. So, if you have a very deep overbite patient, I will transmit this into clinical talking, okay? Và bây giờ tôi sẽ liên hệ những cái kiến thức này với những ứng dụng lâm sàng trong trường hợp bệnh nhân có cắn sâu chẳng hạn. This is a situation very common in a very deep overbite patients. Là cái tình huống này rất là thường gặp ở bệnh nhân cắn sâu. So this is normal in a deep overbite. Thì ở cái người cắn sâu á, là cái này là bình thường. It's not wrong. Nó cũng không sai. So if you take an MRI here, sometimes the doctor says the disc is in front. Nếu mà mình chụp phim X-quang thì nhiều khi bác sĩ nói là đĩa khớp nó dời ra trước. But the disc follows the movement of the condyle during the excursion and incursion. Nhưng mà thật ra cái đĩa khớp nó đi theo cái vận động của lồi cầu trong cái quá trình trượt hàm và đưa hàm về. But for the doctor who write you the Diagnostic? Yeah, the diagnostic. Or the pressure? Prisão, I don't know. There's a name in Portuguese we call lauda, but Clinical finding. Yeah, the clinical findings. Mm-hmm. When the doctor writes, because usually he's a medical doctor, it's not a dentist, okay? He writes the disc is in front, but that's normal. Nhưng mà thì khi mà bác sĩ X-quang chẩn đoán
mô tả cái đĩa khớp thì bác sĩ nói là đĩa khớp nó nằm ra phía trước, nhưng mà thật ra nó là bình thường ở cái người kháng sau. It's not wrong. The thing is if the disc is moving together with the condyle or not. Thì nó không có sai, nhưng mà vấn đề ở đây quan trọng là cái đĩa khớp nó có di chuyển đồng bộ với lồi cầu hay không. If during the movement the patients lose or not lose the disc. And in what position the disc is losing. Và nó có di chuyển đồng bộ với lồi cầu hay không, và cái khi nào thì nó mất cái mối liên hệ, mất đồng bộ với lồi cầu. I'm giving you a lot of information for you, okay? Thì tôi đã cung cấp cho các bạn rất là nhiều thông tin. And in this guy here, the disc is on top. Thì trong cái trường hợp này, đĩa khớp nằm ở bên trên đầu lồi cầu. But a little bit more distal. Nhưng mà nó hơi về phía xa. Because it's not 12 o'clock here, it's about 11 or 10 o'clock. Thì cái này không phải 12 giờ nữa, nó cỡ 11 giờ. And the doctor will say in the report, the disc is on top. Thì bác sĩ sẽ mô tả đó là cái đĩa khớp nằm bên trên. But what is important to us is to understand. Cái điều quan trọng đối với chúng ta là chúng ta phải hiểu. If the disc follows the movement of the condyle during the aperture and close. Cái đĩa khớp nó có đi đồng bộ, nó đi theo lồi cầu trong cái há ngọng hay không? Okay. So here is kind of interesting summary of the medial view. So I have here the capsula. Thì ở đây là một cái sơ đồ để tóm tắt. Ở đây mình có bao khớp. So the capsula, observe here how the capsula fully covers the condyle. Thì mình thấy là cái bao khớp là nó phủ toàn bộ lồi cầu. And look at the ligaments from inside stabilizing vertically the mandible. Và chúng ta thấy là đây là cái dây chằng mà nó ổn định từ cái phía trên tới mặt trong của xương hàm dưới. And here is the stylomandibular ligament. And this is sometimes very ossified. And the styloid process becomes very long. Và đây là dây chằng trong hàm, và nhiều trường hợp thì cái dây chằng trong hàm này nó bị vôi hóa, làm cho mình có cảm tưởng như là cái mỏng trong nó rất là dài. And here, a capsula. I love this picture. Và đây là cái bao khớp, tôi rất là thích hình ảnh này. This doctor removed everything and just have the capsula. Bác sĩ đã loại bỏ hết tất cả những cái cơ để bộc lộ ra bao khớp. Observe how interesting is the design of the capsula. It's like a pocket. Mình thấy là cái bao khớp nó được thiết kế giống như là một cái túi. And the capsula is mobile. It moves. It's not rigid. Và cái bao khớp là một cái mà nó di chuyển, di động, chứ nó không phải là cứng nhắc. Because this is not really a ligament. Bởi vì cái đĩa khớp nó cũng không phải là dây chằng. So when the patient open and close, khi bệnh nhân há ngậm, look at this. The capsular cavity allows relatively unlimited movement. Thì khi bệnh nhân há ngậm thì cái khoang khớp, cái khoảng của bao khớp nó cho phép những cái giới hạn tương đối là không giới hạn. And here is like this. The capsula stays like in this illustration. Trong cái hình minh họa thì cái bao khớp là cái màu xanh lá. And shows functional rotation freedom of the joints in the lower compartment in spite of their taut attachment to the disc. So this is all connected but allows movement. Thì mình thấy cái sơ đồ này cho thấy là cái khớp có thể xoay chức năng một cách tự do ở cái khoảng khoang khớp dưới, cho dù là nó bám vào cái đĩa khớp. That's mobile.
nó di động được. And now an important ligament that we have in this illustration is the collateral ligament. So now if I have a frontal view of the patient, we have collateral ligament here holding the disc to the condyle Thì of ở the đây, medial and the lateral. thì ở đây mình thấy là nếu mà mình nhìn từ phía trước tới á, thì có hai cái dây chằng nó bám từ cái đĩa khớp xuống đầu lồi cầu, một cái là phía trong, một cái là phía ngoài. So these guys hold the disc sideways. Thì cái này nó sẽ giữ cho cái đĩa khớp ở hai bên. So collateral lateral, collateral medial. Thì cái phía bên gần và bên xa, They maintain the disc stabilized side to side. và nó sẽ giữ được cho cái vị trí đĩa khớp ở hai bên. So many ligaments, huh? Nhiều dây chằng quá phải không ạ? Not so simple I was imagining. Không có đơn giản như mình tưởng tượng. Here we have this illustration showing us the capsula and who's this guy? Thì cái này là cái gì ạ? Cái dây chằng Who's this guy? temporomandibular ligament, Temporomandibular ligament. dây Very chằng thái dương important. hàm. And they are together. The capsula overlap this thing. Và nó đang xen cùng với cái bao khớp. They are super connected. Nó có cái mối liên kết rất là chắc. So the capsula is not strong enough to maintain the mandible, but this ligament is. Cái bản thân cái bao khớp nó không đủ chắc để giữ cho cái lồi cầu, nhưng mà cái dây chằng là giống như là cái đai gia cố. The nature is smart. Tạo hóa rất là thông minh. Very smart. The guy who did this did good job. Người mà đã đấng sáng tạo ra cái này rất thông minh. We have some other ligaments, very, I would say that word, but I stop it. Okay. So just say nice word. Okay, like how can I be nice here? This ligament is a bad guy. A bad guy. The next one. Cái mà dây chằng tiếp theo mà thầy sẽ nói là một cái thằng tồi. We have some automandibular ligaments. Đó là tên là gì nào? Automandibular ligament. Why do they exist? Why do they exist? I don't like these Dây guys. chằng tai hàm. But Tai they hàm. exist. Because these guys, and the Brazilian guy who described this one, Và một cái bác sĩ người Brazil đã mô tả cái dây was the chằng first one they call ligamento de Pinto. Pinto is his surname. nó gọi là Pinto, là tên của cái bác sĩ đó. And he described this ligament. Và ông đã mô tả cái dây chằng này. We call DML, DML, discomalleolar ligament. Discomalleolar ligament. So this arises from the malleolus, is one of the little ossicles in the middle ear, and runs to the medial retrodiscal tissue for the TMJ. So the disc in the middle ear is connected by this ligament. Là cái dây chằng này á, nó đi từ cái xương búa, nó là một cái phần trong cái chuỗi xương của phần tay giữa, và nó chạy về cái phía trong và phía sau của cái phần mô đĩa khớp thái dương hàm. And have another one, the anterior malleolar ligament, AML. Và một cái khác đó là AML, là cái phần từ cái dây chằng chạy ra phía trước, Which arises from the malleolus and connects to the limbula of the mandible via the spinotemporomandibular ligament. là nó chạy từ cái xương búa và nó kết nối với phía trong của hàm dưới
thông qua cái dây chằng bướm hàm. So the ottomandibular ligaments may be implicated. Oh, that's the What problem. is tinnitus? Tinnitus Tinnitus. Tinnitus. associated with the TMD. Do you know what is tinnitus? The sound that the The patient noise. has. Yeah, Okay. Yes. that I have on my right side, and I hate this because of this ligaments. Okay. Cái dây chằng tai hàm này á, nó là liên quan tới những cái tiếng kêu ở trong khớp á. Thầy cũng bị cái tiếng kêu ở bên khớp bên phải của thầy ghét. And it's found that there's a positive correlation between the tinnitus and ipsilateral TMJ disorder. Và nó có một cái mối liên quan dương tính, có nghĩa là mối liên quan giữa cái tiếng kêu này với lại cái rối loạn thái dương hàm ở một bên. And it's already been discovered and proposed that the TMJ disorder may stretch those ligaments, affecting the middle ear structure equilibrium. Và người ta nghĩ ra là cái loạn năng thái dương hàm nó có thể kéo giãn cái dây chằng DML với lại AML á, là dây chằng tai hàm á, và nó ảnh hưởng tới cái sự cân bằng của cấu trúc vùng tai giữa. Therefore, thus, since that otic symptoms like tinnitus, otalgia, dizziness, and hypoacoustics corresponding to altered ossicular spatial relationships, such as conductive middle ear pathologies, can also be produced by the masticatory system. I don't know about the hypoacusis. What is? There's a loss of hearing. Okay. Yeah. Thì như vậy Not người ta deaf, thấy not deaf, but là loss. yes, có những cái mối liên quan giữa những cái triệu chứng trong tai, ví dụ như tiếng kêu, là đau tai, nhức, chóng mặt, hoặc là mất giảm thính lực á, nó sẽ liên quan tới những cái tương quan này, bởi vì á, là nó ảnh hưởng tới cái phần tai giữa. This is me on my right ear. Okay, this is why I have brackets. Đó là lý do mà thầy phải gắn mắc cài để chỉnh á, thầy có vấn đề về khớp. I already become with this much better, but still here. Và chỉnh nha thì thấy là triệu chứng có cải thiện hơn, nhưng mà chưa có đủ ổn. Not because I want to be more handsome. You already handsome. Of course. Thì không phải là thầy muốn đẹp trai hơn thầy mới chỉnh, tại thầy có vấn đề. It's because I want to eliminate this thing here. Thầy muốn loại bỏ những cái triệu chứng ở trong tai. Do you know, I will be back for the very first minutes of my presentation of today. The guy has a molar. There's a little pain here. And now you do endodontics. And now the patient fracture. And now you make implant. And now you reduce the vertical dimension. And now you fracture the second molar. And the second molar fracture become the vertical dimension very bad, and the patient start to have tinnitus, and the patient has. So I can guess it's you, right? Yes. It's exactly like this. Are you the one? Not really like that, but if I do nothing, I will gonna be this one. Thì thầy nói là nếu là thầy không chỉnh gì hết á, thì thầy giống như cái câu chuyện mà là đau răng sáu rồi lấy tủy rồi bọc mão rồi nhổ răng cắm cái implant, rồi implant nó cũng gãy luôn, ảnh hưởng. Nói chung là nếu mà thầy không làm gì thầy sẽ giống câu chuyện đó đó. So the disc and the mandible is connected to the inner ear. Đĩa khớp và cái hàm dưới nó có gắn kết rồi, có mối liên hệ với tai. And I'm gonna tell you a very interesting thing.
Và thầy sẽ nói cho mình một điều thú vị. I receive a lot of patients from ENT doctors. Thầy có rất là nhiều những cái bệnh nhân từ bác sĩ tai mũi họng. It's a good source Đó là một cái nguồn bệnh nhân vô cùng lớn. of patients. Neuro doctors, because dizziness. Những cái người mà bị chóng mặt này And ENT. và tai mũi họng. Find 5 or 6 doctors Thì mình kiếm 5-6 In bác your sĩ area. gì đó. Mình làm một cái mạng lưới. and you have a bunch of patients to treat. Quá trời bệnh nhân không thấy Dương Hàm để điều trị luôn. And Đúng you không? can make a lot of money. Và mình có thể kiếm được rất là nhiều tiền. Meaning doesn't want? Oh, come on. This is good. Điều này là tốt phải không ạ? I just don't want those ones who come to me and I ask in my anamnesis, how do you consider yourself? Stressed, calm, nervous, self-controlled? And the guy, stressed, nervous. There's another line on my anamnesis. Do you take antidepressive pills? And yes. For how long? 10 years. I don't want this. Thì trong cái phiếu khám á, là thầy có những cái form cho bệnh nhân điền vào. Ví dụ như bệnh nhân sẽ tự thấy mình là người bình tĩnh, là người lo lắng, là người bị stress, hay là có người có thể kiểm soát được cảm xúc. Thì họ hay cái khoanh vô là cái từ stress, rồi lo lắng, rồi có uống những cái thuốc mà chống trầm cảm hay không, rồi họ cũng khoanh vô có và 10 năm, và thầy không muốn bị giống như vậy. TMD patients, Bệnh nhân kia rối loạn thái dương they hàm, are very connected with psychological situations. họ rất là có cái vấn đề về tâm sinh lý á. Because Professor Sato already proven in his studies Bác sĩ Sato đã chứng minh được những cái vấn đề về tâm lý, that the hypothalamus area is very connected to the TMJ. như những cái người mà có tâm lý lo lắng quá mức á, thì thường hay là có liên quan tới khớp thái dương hàm. Which regulates your emotions. Nó ảnh hưởng tới việc kiểm soát cảm xúc. So it is very common when you receive compressed condyle, very bad situations. And your patients, they usually come with a bunch of medicine like Và họ bị những cái vấn đề nén ép rồi cầu, và bệnh nhân là có những cái vấn đề giống như là có một bao thuốc vậy đó. we cannot promise the patient that you're gonna tell him, I will quit your, humor, gonna be much better after my splint. You cannot say something like this. Mình không thể nào hứa hẹn với bệnh nhân là sau khi mang cái máng nhai này á, là bệnh nhân sẽ khỏi hẳn. But imagine a patient who suffered 24 hours of severe pain. Nhưng mà mình phải nghĩ đến những cái bệnh nhân mà phải chịu đựng đau 24 tiếng đồng hồ một ngày. And take painkillers like a lot. Và họ phải uống nhiều thuốc giảm đau. If you relieve the pain, Nếu mình giảm đau cho họ, certainly the patient gonna feel much better. thì chắc chắn là bệnh nhân sẽ thấy tốt hơn nhiều. And in certain situations, Và trong một số những cái tình huống, the humor gonna be really much better. thì những cái người đó nó sẽ có cái khả năng hài hước hơn. Don't tell anything, just listen from the patient. Mình đừng có nói gì hết, mình chỉ nên lắng nghe từ phía bệnh nhân. This is the bad guy. Đây là cái dây chằng mà gọi là cái người tệ, là cái thằng tệ. That connect the condyle to the inner ear, Và nó to malleus. gắn từ cái lồi cầu tới cái phần xương búa. Okay? So,
This is really terrible. And the ossicles inside of the inner ear, Và cái này nó đi vào bên trong tai. and I took this picture from ENT journal. Và tôi chụp cái hình này từ cái tạp chí của bên tai mũi họng. Look at that, how the malleolus and those ligaments are super ligated to the mandibular ligaments. Như bạn thấy là cái dây chằng này á, nó gắn giữa cái xương búa với lại cái lồi cầu như thế nào. It's not so easy, huh? Không có dễ phải không ạ? Here's a lot of it also from ENT journals. Và đây cũng là những cái hình ảnh từ vừa bên tai mũi họng. How all the inner ear Đây là cái phần tai trong, is super close to the condyle. rất gần với lồi cầu. Okay? Here's the condyle. Lồi cầu nó nằm ở đây. Okay? And we have here this ligament Và ở đây mình có cái dây chằng that can shake depending on the compression it causes to the posterior area of the condyle. và từ cái phía sau lồi cầu nó có thể ép lên cái phần tai. Yeah. The disc. Đĩa khớp, Sorry, I didn't translate. That's Portuguese. tiếng Bồ Đào Nha. Disc. Discotheque. Exactly. Disco. And the disc is not really like a bean-shaped view that you usually see in the books. You see something like this, right? It's not like this. This is like a sagittal cut. Cái hình ảnh mà mình thường thấy trong sách gắn khớp, cái đĩa khớp như vậy đó là cắt từ phía bên. The disc is like a hat, Cái đĩa khớp nó như cái nón, Vietnamese hat. nón của người Việt á. And the collateral ligaments are here. Và cái dây chằng hai bên nó giống như cái quai nón nó bám vào To stabilize the disc. để ổn định cái phần đĩa khớp trên đầu là cầu. Same as the Vietnamese hat. Giống như cái nón lá ở Việt Nam không ạ? Okay? So, the collateral here, another collateral here. Thì những cái dây chằng nó bám từ phía hai bên. This is the posterior view of the disc. So the disc extends distal as well. Và cái phần này là mình nhìn từ phía sau tới, có nghĩa là cái đĩa khớp á, cái nó cũng So the disc nở is rộng like ra phía sau. firmly locked. Cái đĩa khớp nó giống như nó chụp ở trên lồi cầu. To the condyle. And here, there's so many things attached to the disc, Và có rất là nhiều thứ bám vào đĩa. and you will go one by one. Và bây giờ mình sẽ kể từng thứ một. Variety of what movements occur to the TMJ. These movements are depression, elevation, lateral deviation. This always happens both sides because the mandible is one single bone. Retrusion and protrusion. Thì đây là những cái di chuyển mà xảy ra ở khớp thái dương hàm. Thì những cái di chuyển này là cái hàm dưới nó có thể là nâng lên hạ xuống, di chuyển sang bên và lùi, hoặc là đưa ra trước hoặc là lùi sau. Và những cái này là nó phải xảy ra ở cả hai bên, bởi vì xương hàm dưới mình nó là một cái xương. So we have symmetric movements and asymmetric movements. Do vậy là mình có những cái vận động đối xứng và không đối xứng. What movements we do are symmetric Thì những cái vận động nào là vận động đối xứng à? to the condyles? Đối xứng với lời cầu á. Open and close. Open, close. Há ngậm. Symmetric movement of the condyle. Which one?
else? Which Còn one nào else? nữa không ạ? Lùi sau. Đưa ra trước và lùi sau. Protrusion and Protrusion, retrusion. retrusion. Yes. Asymmetric movement. Còn những cái vận động nào bất đối xứng? Lateral occlusion, Trượt qua bên, left and right. phải, trái. Medial intrusion, left or no? Sorry. Medial intrusion, right Từ ở giữa qua bên phải. in our